hôm nay dành trọn tình yêu cho em nha. Đó, bữa nay là đặc biệt là nhóm em nói nhóm hồi xuân đến phản ánh cái đêm mừng sinh nhật cho người đẹp. Dù em ngồi im đây, dù tình à. Vô, lên chúc mừng đây, chúc mừng đây. Dù người ngồi mãi cùng tôi. Người ngồi mãi cùng tôi. Bay tà áo rộng vượt tình tôi chấp cánh, dù trên đường em đến xôn xao mừng tiếng chi, dù em là cánh nhà miệng ngọt hạt từ tâm, dù em tình như lá cuộc đời đâu biết thế, xin em còn đâu đó cho tôi còn tiếng ru, dù em ngồi yên nhé, tôi tìm cuộc tình cho, dù em ngồi yên nhé, tôi tìm cuộc tình cho. Anh còn nợ em công viên ghế đá, công viên ghế đá lá đổ chiều êm. Anh còn nợ em dòng xưa bến cũ, dòng xưa bến cũ con sông êm con tim bối rối, con tim bối rối, anh còn nợ em và còn nợ em cuộc tình đã lỡ, cuộc tình đã lỡ, anh còn nợ em. Phải, cố gắng, phải,
Năm nay là tròn 18 tuổi, rất là xinh đẹp. Ok, chúc mừng em một mùa sinh nhật vui vẻ tại Las Vegas. AVS Media Day. AVS Media Day. Xem núi lửa, đây là núi lửa tại Vegas nè. Đây là thành phố Las Vegas. Hãy nói về cuộc đời. Đây là Las Vegas về đêm. Sẽ lấy được những gì về bên kia thế giới. Ngoài trống vắng mà thôi. Thủy ơi và tình ơi. Như loài chim bói ca trên cọc nhỏ trăm năm, tôi tìm đời đánh mất trong vũng nước cuộc đời, trong vũng nước thủy ơi và tình ơi. Đừng bao giờ em hỏi vì sao ta yêu nhau, vì sao môi anh, sao tay anh lạnh, vì sao thân anh run, vì sao chân không vững, vì sao và vì sao. Cuộc đời tình yêu như lưỡi dao, tình yêu như mũi nhọn, êm ái và ngọt ngào, cắt đứt cuộc tình đầu. ABS Media Day. ABS Media Day. Như loài chim bói ca trên cọc nhỏ trăm năm, tôi tìm đời đánh mất trong vũng nước cuộc đời, trong vũng nước cuộc đời. Thủy ơi và tình ơi, đừng bao giờ em hỏi vì sao
ta yêu ABS Media. Vì sao môi anh nóng, vì sao tay anh lạnh, vì sao thân anh run, vì sao chân không vững, vì sao và vì sao ABS Media. Hãy nói về cuộc đời, tình yêu như lưỡi dao, ngọt ngào. ABS Media Demo. Thủy bây giờ về đâu? Thủy bây giờ về đâu? Anh là chim bói ca, em là ABS Media. Chỉ cách một mặt hồ mà muốn chung chia xa. Bây giờ về hello, anh quá. Là chim bói ABS Media Town. Là anh trăng ngà, chỉ cách một mặt hồ mà muốn chung chia ABS Media Town. Sang ngút gió em ơi, mùa xuân đang có